Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Sang. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá những khu rừng nguy hiểm nhất thế giới. Nơi mà chỉ nghe tên thôi cũng đủ khiến người ta rùng mình. Từ rừng rậm đầy sinh vật chết người đến những nơi bị bao phủ bởi bí ẩn và truyền thuyết ma quái. Mọi khu rừng là một thử thách sinh tồn thực sự. Ở đó, ranh giới giữa sự sống và cái chết chỉ cách nhau một gang tạc. Với hiểm họa đến từ thú dữ, côn trùng độc, địa hình hiểm trở và cả những bí ẩn tâm linh. Hãy cùng Sang vén màn bí mật, khám phá điều gì khiến những khu rừng này trở nên đáng sợ đến vậy. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu hành trình ngay thôi! Đầu tiên mình phải kể đến rừng Amazon, được mệnh danh là lá phổi xanh của trái đất, nơi tạo ra khoảng 20% lượng oxy cho cả thế giới, đóng vai trò cực kỳ quan trọng với khí hậu và sự sống của chúng ta. Nhưng phía sau vẻ đẹp xanh mượt đó lại là một mê cung đầy nguy hiểm, nơi mà mỗi bước chân đều có thể gặp hiểm họa bất ngờ. Amazon trải dài qua 9 quốc gia ở Nam Mỹ, rộng hơn 5,5 triệu cây số vuông, một diện tích khổng lồ đến mức nếu lạc đường ở đây thì gần như không có cơ hội sống sót. Đã có rất nhiều người đi vào rừng rồi không bao giờ quay trở lại. Nơi này là nhà cửa hàng triệu loài động vật, từ báo đồm Mỹ săn mới cực kỳ lặng lẽ, chăn anaconda khổng lồ có thể nuốt chửng cả con hươu, cá sầu caiman đến ẩn mình dưới nước, cho tới những đàn cá piranha hung dữ sẵn sàng tấn công bất cứ ai dám xâm phạm lãnh thổ của chúng. Và còn có loài ếch phi tiêu độc, chỉ cần một chút chất độc trên da của chúng cũng đủ để giết chết một người trưởng thành chỉ trong vài phút. Côn trùng ở Amazon cũng cực kỳ đáng sợ, như loài kiến đàn, vết can của nó đau như bị đạn bắn xuyên qua da, khiến nạn nhân đầu nhục hàng giờ liền. Nhện lang thang Brazil cũng cực độc, chỉ một vết can thôi là có thể gây tê liệt, thậm chí tử vong nếu không được chữa trị kịp thời. Và còn hàng tỷ con muỗi mang mầm bệnh nguy hiểm như sốt rét, sốt vàng da, Zika. Những căn bệnh này có thể khiến bạn kiệt sức chỉ sau vài ngày. Ngay cả cây cối ở đây cũng có thể gây nguy hiểm. Nhiều loại cây tiết ra nhựa độc làm bong rát, phong rợp da, thậm chí có thể bị nhiễm trùng nặng nếu không xử lý kịp. Địa hình ở Amazon rất phức tạp, có những đầm lầy sâu, sông suối chảy xiết, ánh sáng mặt trời thì rất hiếm khi xuyên xuống được dưới tán cây dày đặc. Tất cả khiến cho việc di chuyển ở đây cực kỳ nguy hiểm, kể cả với người bản địa đã quen rừng. Amazon còn là nơi sinh sống của nhiều bộ lạc biệt lập, họ bảo vệ lãnh thổ của mình bằng mọi giá, kể cả dùng mũi tên tầm độc, người lạ tới đây thường không được chào đón đâu nhé. Thời tiết ở Amazon thì rất khắc nghiệt, mưa rừng có thể đổ xuống bất cứ lúc nào, độ ấm luôn cao khiến quần áo và thức ăn dễ bị mọc, nguy cơ bệnh tật và nhiễm trùng cũng tăng lên rất nhiều, kể cả với những người chuẩn bị kỹ nhất. Nếu bị lạc trong rừng Amazon, bạn sẽ phải đối mặt với đói khát, bệnh tật, sự cô lập hoàn toàn và rất nhiều kẻ thù tự nhiên luôn rình rập trong bóng tối. Amazon là kho báu thiên nhiên vô giá, chứa hàng ngàn loài thực vật, động vật quý hiếm, nhưng đồng thời cũng là nơi cực kỳ nguy hiểm, đòi hỏi phải tôn trọng và chuẩn bị thật kỹ trước khi dám đặt chân vào. Vẻ đẹp hoang sơ, kỳ vị của Amazon luôn đi kèm với cái giá rất lớn, chỉ những ai thực sự hiểu và tôn trọng thiên nhiên mới có thể sống sót ở đây. Amazon cho thấy sức mạnh của thiên nhiên vượt xa khả năng kiểm soát của con người, nơi mà chúng ta chỉ là những sinh vật nhỏ bé, yếu ớt giữa thế giới hoang dã rộng lớn này. Đó là lý do vì sao Amazon luôn đứng đầu danh sách những khu rừng nguy hiểm nhất thế giới, vừa là lá phôi xanh, vừa là nằm mộ khổng lồ cho những ai dám coi thường sức mạnh của thiên nhiên. Rồi Amazon, chúng ta đến với Aokigahara dưới chân núi Phú Sĩ, Nhật Bản, khu rừng mang biệt danh rừng tử sát. Nơi đây không chỉ nổi tiếng bởi vẻ đẹp tự nhiên mà còn bởi những câu chuyện rùng rợn và bí ẩn bao quanh nó suốt hàng thập kỷ. Vẻ ngoài tĩnh lặng của Aokigahara che giấu một lịch sử bị thương. Mỗi năm, hàng chục thi thể được tìm thấy tại đây. Sự yên ắng của khu rừng như nuốt chửng mọi âm thanh, khiến không gian càng thêm rợn ngợp. Không khí trong rừng dày đặc, im lặng đến rợn người, âm thanh bị hấp thụ bởi nền đá núi lửa giàu sắt, khiến mọi tiếng động đều trở nên ám ảnh. Sự tĩnh lặng này khiến người ta có cảm giác như đang lạc vào một thế giới khác, nơi thời gian ngừng trôi. La bàn và thiết bị điện tử thường mất tín hiệu, khiến việc xác định phương hướng cực kỳ khó khăn. Nhiều người từng kể lại cảm giác mất phương hướng, như thể khu rừng đang cố tình giữ chân họ lại. Người vào rừng thường dùng băng dính màu để đánh dấu đường đi, nhưng chỉ cần lạc dầu, bạn sẽ bị nuốt chửng bởi mê cung cây cối. Những dải băng này là sợi dây mỏng manh nối con người với thế giới bên ngoài. Dọc lồi mòn là những vật dụng bỏ lại, những lá thư tuyệt mệnh, minh chứng cho nỗi tuyệt vọng của những người từng đặt chân đến đây. Mỗi món đồ là một câu chuyện buồn, một dấu vết của những linh hồn lạc lối. Chính quyền đặt biển khuyên nhủ, mong ngăn chặn những hành động tuyệt vọng. Những tấm biển này nhắc nhở mọi người hãy nghĩ đến gia đình, bạn bè và tìm kiếm sự giúp đỡ. Aokigahara còn bị bao phủ bởi truyền thuyết về Yurei, linh hồn oán hận, những tiếng khóc than, bóng trắng lướt qua trong sương mù.
Nhiều người tin rằng linh hồn những người đã khuất vẫn còn vương vấn, không thể siêu thoát. Lịch sử đen tối với hưu tức Ubasute càng làm tăng thêm bầu không khí u ám. Tương truyền, nơi đây từng là nơi người già yếu bị bỏ lại để chết, khiến khu rừng càng thêm phần rùng rợn. Đi vào Aokigahara một mình, nhất là ban đêm, được coi là cực kỳ nguy hiểm. Bóng tối và sự cô lập dễ khiến tâm trí con người trở nên hoảng loạn. Ngay cả đội tuần tra cũng luôn đi thành nhóm, đối mặt với nỗi sợ tâm lý nặng nề. Họ phải chuẩn bị tinh thần vững vàng để đối mặt với những gì có thể tìm thấy trong rừng. Aokigahara là minh chứng cho sự nguy hiểm không chỉ đến từ tự nhiên mà còn từ chính tâm trí con người. Nỗi sợ hãi, cô đơn và tuyệt vọng có thể trở thành kẻ thù đáng sợ nhất. Vẻ đẹp chết chóc của nó khiến bất kỳ ai cũng phải lạnh sống lưng, để lại trong lòng người ghé thăm một cảm giác ám ảnh khó quên về ranh giới mong manh giữa sự sống và cái chết. Tiếp theo, chúng ta đến rừng Daintree ở Úc, một thiên đường nhiệt đới tồn tại suốt 180 triệu năm nhưng cũng là nơi đầy rẫy hiểm nguy. Dọc các con sông là cá sấu nước mặn, loài bò sát lớn nhất hành tinh, sẵn sàng tấn công bất cứ lúc nào. Trên cạn, chim đà điểu đầu mào, loài chim nguy hiểm nhất thế giới, có thể gây tử vong chỉ với một cú đá. Daintree còn là nơi trú ngụ của nhiều loài rắn độc bậc nhất như rắn taipan nội địa, rắn nâu phương Đông, rắn hổ, cây gympie với lông chua độc tố thần kinh cực mạnh, chỉ cần chạm nhẹ cũng gây đau đớn kéo dài hàng tháng. Nhân màng phèo Sydney, bồ chết, mối màng mầm bệnh như virus Ross River, salt Barma Forest, tất cả đều là mối đe dọa tiềm tàng. Địa hình Daintree trơn trượt, lấy lồi sau mưa lớn, sông dâng cao có thể cô lập các khu vực. Việc đi bộ xuyên rừng đòi hỏi chuẩn bị kỹ lưỡng và kiến thức sinh tồn. Lạc đường ở Daintree đồng nghĩa với đối mặt vô số kẻ thù tự nhiên khi nguồn lực cạn kiệt. Dù có những con đường du lịch, phần lớn Daintree vẫn hoang sơ, chưa được khám phá. Đừng để vẻ đẹp thiên đường đánh lừa, Daintree là một trong những nơi nguy hiểm nhất bạn có thể đặt chân đến. Chỉ những ai thực sự sẵn sàng mới có thể vượt qua thử thách nơi đây. Bạn có dám thử sức không? Sau khi rồi rừng nhiệt đới, chúng ta cùng đến châu Âu, cụ thể là khu rừng Black Forest ở Đức. Đây là nơi mà ranh giới giữa truyền thuyết và hiện thực dường như hòa vào nhau, tạo nên một cảm giác rồn rộn khó tả. Những hàng cây thông, cây linh sầm mọc san sát, khiến cho bên trong rừng luôn tối tăm, u ám. Chính không gian này đã truyền cảm hứng cho những câu chuyện cổ tích rùng rợn của anh em nhà Grimm. Ở đây, người ta vẫn kể về phù thủy, người sói hay Der Grossman, người đàn ông cao lớn, những truyền thuyết gieo rắc nỗi sợ qua bao thế hệ. Địa hình ở Black Forest rất hiểm trở, nhiều dọc cao, thung lũng sâu và sương mù dày đặc, chỉ cần lơ là có thể bị lạc ngay. Vào mùa đông, tuyết rơi dày đặc che khuất mấy lối đi, nguy cơ bị lạnh cóng hoặc sắp bay tự nhiên lúc nào cũng rình rập. Ngoài ra, lôn rừng ở đây cũng rất nguy hiểm, nhất là khi chúng đang bảo vệ đàn con. Ngày nay, Black Forest là điểm đến nổi tiếng cho du khách, nhưng những hiểm nguy vẫn còn đó, không chỉ từ thiên nhiên mà còn từ những truyền thuyết đã hằn sâu trong tâm trí mọi người. Nỗi sợ về những thứ ẩn mình trong bóng tối, về những sinh vật chỉ có trong truyện cổ tích vẫn khiến nhiều người ám ảnh. Black Forest cho chúng ta thấy, đôi khi điều đáng sợ nhất lại chính là trí tưởng tượng của con người. Bạn có dám đặt chân vào nơi ranh giới giữa thức và mơ này không? Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với Hoia Baciu ở Transylvania, Romania, nơi này được gọi là Tam Giác Bermuda của Transylvania. Danh tiếng của khu rừng này bắt đầu từ bức ảnh UFO chụp vào năm 1968, khiến nhiều nhà nghiên cứu huyền bí trên khắp thế giới đổ về đây. Cây cối ở Hoia Baciu thì mọc cong veo, xoắn lại một cách kỳ lạ, nhiều thân cây còn có vết cháy đen mà không ai giải thích được. Ở giữa rừng lại có một khoảng đất trong hình tròn hoàn hảo, không hề có cây nào mọc lên, người dân thì tin rằng đây là cánh cổng dẫn sang một thế giới khác. Nhiều người từng vào rừng kể lại rằng họ cảm thấy bất an, nghe tiếng thì thầm, thấy bóng đen lướt qua hoặc bắt gặp những quả cầu sáng kỳ lạ. Có người còn bị đau đầu, chóng mặt, nổi mẩn đỏ, hoặc các thiết bị điện tử thì tự nhiên bị hỏng, chớp tròn liên tục. Điều đáng sợ nhất là có những vụ mất tích bí ẩn, như thể thời gian bị đánh cắp. Có người chỉ đi vào rừng vài tiếng, nhưng khi ra thì đã là vài ngày, thậm chí vài năm sau. Truyền thuyết về người chăn cừu cùng 200 con cừu biến mất, hay chuyện một bé gái 5 tuổi bỗng xuất hiện sau 5 năm mà không hề lớn lên, càng làm cho nơi này thêm phần bí ẩn. Hoia Baciu là nơi mà cả khoa học lẫn tâm linh đều phải bó tay, vì ở đây ranh giới giữa thực tế và điều bí ẩn rất mong manh. Sự nguy hiểm ở Hoia Baciu không phải lúc nào cũng nhìn thấy được, mà là thứ ảnh hưởng trực tiếp đến tâm trí, cảm giác của bạn. Bạn có dám thử cảm giác lạc lối trong thế giới bí ẩn này không? Tiếp tục hành trình, chúng ta đến rừng Congo, khu rừng nhiệt đới lớn thứ hai thế giới, nơi hoang dã và nguy hiểm bậc nhất châu Phi. Đây là một vùng đất rộng lớn, trải dài hàng triệu hecta, nơi mà thiên nhiên vẫn giữ nguyên nét nguyên sơ, chưa bị con người khai phá.
Đây là nhà cửa với rừng châu Phi hung dữ, hà mã sát thủ, báo hoa mai phục kích, gorilla lưng bạc khổng lồ và cá sấu sông Nile. Mỗi loài đều là những bậc thầy sinh tồn, thích nghi hoàn hảo với môi trường khắc nghiệt và luôn sẵn sàng bảo vệ lãnh thổ của mình. Rắn độc như mamba đến, mamba xanh, rắn hổ mang rừng, chỉ một vết căn cũng có thể gây tử vong nhanh chóng. Những loài rắn này ẩn mình dưới tán lá rậm rạp, khiến bất kỳ ai cũng phải cảnh giác từng bước chân. Côn trùng là cơn ác mộng ruồi tsetse truyền bệnh ngủ, muỗi mắng sốt rét, khiến quân đội ăn tươi nuốt sống mọi thứ trên đường đi. Chỉ một vết đốt nhỏ cũng có thể dẫn đến những căn bệnh nguy hiểm đe dọa tính mạng con người. Nguy hiểm không chỉ đến từ tự nhiên, Congo còn là vùng bất ổn chính trị, xung đột vũ trang, phiến quân hoạt động, nguy cơ bắt cóc, cướp bóc luôn rình rập. Những khu vực này thường nằm ngoài tầm kiểm soát của chính quyền, khiến mọi chuyến đi đều tiềm ẩn rủi ro lớn. Cơ sở hạ tầng gần như không tồn tại, không đường xá, không bệnh viện, không sự trợ giúp, sinh tồn hoàn toàn dựa vào bản thân. Mỗi bước đi đều là thử thách, khi bạn phải tự lo liệu mọi thứ giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Di chuyển chủ yếu bằng đường sông hoặc đi bộ xuyên rừng rậm rạp, đối mặt vô số khó khăn. Những con sông cuốn chảy, những lồi mòn lấy lồi và rừng cây rậm rạp khiến hành trình trở nên gian nan hơn bao giờ hết. Congo còn là nơi khởi nguồn của virus chết người như Ebola, luôn là mối đe dọa tiềm tàng. Dịch bệnh có thể bùng phát bất cứ lúc nào, khiến cả cộng đồng rơi vào tình trạng báo động. Rừng Congo là sự kết hợp chết người của động vật hoang dã, côn trùng mang bệnh, điều kiện sinh tồn khắc nghiệt, bất ổn chính trị và dịch bệnh. Mọi yếu tố đều có thể trở thành mọi nguy hiểm không lường trước cho bất kỳ ai đặt chân tới đây. Đây là một trong số ít nơi con người hiện đại gần như không thể chinh phục. Sự bí ẩn và hiểm nguy của Congo vẫn là thách thức lớn cho các nhà thám hiểm trên toàn thế giới. Vẻ đẹp hoang sơ của nó luôn đi kèm với lời cảnh báo. Đây là vùng đất không khoan nhượng. Mỗi tia nắng xuyên qua tán rừng đều nhắc nhở về sự khắc nghiệt và bí ẩn nơi đây. Bạn có dám đặt chân vào trái tim hoang dã này? Liệu bạn đã sẵn sàng đối mặt với những thử thách mà thiên nhiên và con người nơi đây đặt ra? Hãy cân nhắc kỹ trước khi mạo hiểm. Congo không chỉ là một khu rừng, đó là bài kiểm tra thực sự về lòng dũng cảm và khả năng sinh tồn của con người. Cuối cùng, chúng ta đến Crooked Forest ở Ba Lan, khu rừng nhỏ nhưng nổi tiếng với hiện tượng kỳ lạ không thể giải thích. Khoảng 400 cây thông ở đây đều có gốc uốn cong 90 độ về phía bắc rồi mới mọc thẳng lên trời, tạo nên khung cảnh siêu thực. Nhiều giả thuyết được đưa ra do con người uốn để lấy gỗ, do bão tuyết, đột biến gen, từ trường dị thường, thậm chí là tác động của người ngoài hành tinh. Tuy nhiên, không giả thuyết nào giải thích được tại sao chỉ một khu vực nhỏ bị ảnh hưởng, còn xung quanh thì không. Thị trấn Gryffindor từng bị phá hủy trong Thế chiến II, những người biết bí mật đều đã di tản hoặc qua đời. Crooked Forest không nguy hiểm về mặt vật lý, nhưng lại gieo rắc nỗi sợ về những điều không thể giải thích. Đó là bí ẩn của tự nhiên, thách thức logic và để lại dấu hối lớn trong tâm trí mọi người. Bạn nghĩ điều gì đã tạo nên khu rừng công kỳ lạ này? Vậy là chúng ta vừa khám phá 7 khu rừng nguy hiểm và bí ẩn nhất hành tinh, từ Amazon Congo Daintree đến Aokigahara Hoya Baciu Black Forest và Crooked Forest. Mỗi khu rừng đều mang vẻ đẹp riêng, nhưng cũng ẩn chứa những mối đe dọa không thể xem thường, nhắc nhở chúng ta về sức mạnh của tự nhiên và sự nhỏ bé của con người. Dù là thú dữ, cây độc, linh hồn oán hận hay hiện tượng siêu nhiên, sự tôn trọng và cẩn trọng luôn là điều cần thiết. Bạn thấy khu rừng nào đáng sợ nhất? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video khám phá tiếp theo của Sang. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những chuyện phiêu lưu tiếp theo.